khoảnh khắc bạn chợt nhận ra đứa bạn của mình tự nhiên to gấp 10 lần mình chỉ sau một năm chung sống. 2000 years later. What the hell? Hồi mới đón tên Husky này về, nhớ là nó nhỏ xíu bằng mình thôi, mà không hiểu sau một năm chung sống nó lại to gấp 10 lần mình như này là sao ta? Wait a minute. Who are you?